mới, trải nghiệm tốt hơn. Bây giờ hãy đặt câu hỏi cho tôi nhé. Chào mọi người, tôi là Đô La. Chúng tôi đã nâng cấp hoàn toàn với logo mới, trải nghiệm tốt hơn. Bây giờ hãy đặt câu hỏi cho tôi nhé. Đô La, món phở này trông ngon quá. Bạn có thể tính xem tôi cần chạy bao nhiêu km để đốt cháy hết lượng calo đó không? Một phần phở bò này có khoảng 450 calo. Bạn cần chạy khoảng 6 đến 7,5 km để đốt cháy hết số calo đó. Đô La, dấu từ món nước bắn vào áo tôi. Làm thế nào để tôi nhanh chóng làm sạch nó? Nước rửa chén là cách tốt nhất. Cho một ít nước rửa chén trực tiếp lên vết bẩn, nhẹ nhàng chà sát bằng ngón tay để hòa tan dầu và để yên trong từ 2 đến 5 phút. Đô La, tôi có một cuộc phỏng vấn rồi.